Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Bạn có biết Hoắc Vũ Hạo đã có phản ứng như thế nào sau khi biết Vương Đông chính là con gái không? Nếu tò mò thì ngay bây giờ hãy cùng mình tìm hiểu nhé! Trước khi phát hiện ra bí mật động trời này, Hoắc Vũ Hạo cũng đã nhiều lần nghi ngờ Vương Đông bởi tính cách quá ưa sạch sẽ cũng như luôn kỹ tính khi ở chung phòng với hắn ở ký túc xá. Tiếp đến, trong quá trình cả hai tu luyện, nhiều lần tiếp xúc da thịt khiến cho Vũ Hạo cũng phải thốt lên kinh ngạc. Hắn luôn tự hỏi sao Vương Đông là con trai mà da lại trắng và mềm mịn như vậy. Thêm một lý do nữa càng giúp Hoắc Vũ Hạo nghi ngờ Vương Đông, đó chính là hình ảnh xuất hiện khi bọn họ kích phát ra vũ hồn dung hợp kỹ. Như các bạn đã biết, cách đây không lâu, khi mà hai người họ thi triển ra băng giá trong nóng bỏng thiên đế chùy thì ảo ảnh trưởng thành của người chủ lực đã xuất hiện, chính là Hoắc Vũ Hạo. Mà trong những diễn biến tiếp theo, vào trận quyết chiến cuối cùng khi cả hai đối đầu với anh em Tiếu Hồng Trần, họ đã thành công bạo phát ra một kỹ năng dung hợp mới. Đây là sự kết hợp giữa vũ hồn băng bích đế hoàng hạt và quang minh nữ thần điệp. Nó vẫn là một kỹ năng đơn thuần về mặt công kích. Tuy uy lực không bằng thiên đế chùy nhưng lại là hồn kỹ duy nhất do Vương Đông chủ đạo. Lúc bấy giờ, ảo ảnh sau lưng Hoắc Vũ Hạo và Vương Đông làm mọi người dưới khán đài phải rung động. Một bóng người cao gầy lặng lẽ xuất hiện giữa quầng sáng ba màu. Đó là một cô gái đã trưởng thành, mái tóc dài màu xanh lam rũ đến tận gót chân, đôi mắt lại có màu vàng rực rỡ. Sáng người lẫn dung mạo của cô đẹp đến nỗi khiến bất cứ cô gái nào ở đây trông thấy cũng phải xấu hổ. Bất kể là nam hay nữ, khi trông thấy cô gái ấy đều bị vẻ đẹp của cô thu hút triệt để. Đáng nói là trên trán hư ảnh ấy còn xuất hiện ấn ký tam xoa kích giống hải thần đường tam y đúc. Kỹ năng này được hai người đặt tên là băng xương trong độc vũ, quang nghê thường. Có thể nói, nếu Vương Đông là con trai thì sao lại có thể xuất hiện hình ảnh mỹ lệ động lòng người đến vậy? Điều này làm Hoắc Vũ Hạo càng thêm nghi ngờ. Phải chăng đây chính là diện mạo của Vương Đông khi đã trưởng thành? Thế nhưng Vương Đông không nói ra bí mật này nên Vũ Hạo lại tưởng rằng hư ảnh xuất hiện khi ấy chính là của quang minh nữ thần điệp. Thời gian sau, Hoắc Vũ Hạo trở thành du học sinh trao đổi với Học viện Nhật Nguyệt Hoàng gia Hồn Đạo Sư, cho nên hắn và Vương Đông đã chia tay nhau. Thời gian xa cách khiến cho nỗi nhớ nhung và tình cảm trong lòng Vương Đông ngày một lớn. 2 năm chia cách, nàng luôn tìm kiếm cảm giác đối với hắn, đã từng thử quên hắn nhưng không được. Nàng đã đi tìm hắn, dẫn về Hạo Thiên Tông, ra mắt nhân thân, hy vọng họ tán thành. Hơn nữa, chứng kiến những nữ nhân khác bên cạnh Hoắc Vũ Hạo khiến Vương Đông Nhi nổi cơn ghen. Bởi vậy sau này, khi Hoắc Vũ Hạo trở về, tại đại hội Hải Thần trao duyên do Hải Thần Cáp mở ra, Vương Đông đã quyết định công bố thân phận thật sự của mình. Có thể nói, đây là một sự kiện hàng năm của nội viện. Các đệ tử sẽ tìm hiểu nhau trên bờ hồ Hải Thần, mọi người tự do phô bày năng lực bản thân, theo đuổi người mà mình thích. Nếu đối phương cũng đáp lại thì hai bên sẽ có cơ hội cùng tìm hiểu lẫn nhau. Khoảnh khắc Hoắc Vũ Hạo nắm tay nữ tử có vũ hồn và hồn hoàn giống Vương Đông y đúc, cảm nhận hạo đông lực chảy trong người, đáp án đã xuất hiện trong đầu hắn. Tình yêu dành cho Quang Nghê Thường đã hoàn toàn chuyển hóa sang chân thân hiển lộ giới tính, biến tình huynh đệ sâu sắc thành tình yêu sâu đậm. Tại đây, trải qua khảo hạch cùng sự cạnh tranh của những người khác, Hoắc Vũ Hạo và Vương Đông Nhi rốt cuộc đã xác nhận tình cảm và mối quan hệ của mình. Lúc bấy giờ, Vương Đông Nhi mới nói cho hắn biết, nhà ta có nghệ thuật dịch dung, thay đổi được thanh tuyến, điều chỉnh đường cong gương mặt, thậm chí làm xuất hiện yết hầu, biến hóa không lớn lắm nhưng khiến kẻ khác khó lòng mà phân biệt. Tại đây, Vương Đông Nhi cũng nói lời xin lỗi chân thành đến Hoắc Vũ Hạo. Thế nhưng, hắn sao có thể trách được mỹ nữ xinh đẹp bên cạnh mình đây? Hoắc Vũ Hạo cười nham hiểm lên tiếng. Nếu mà nàng lấy thân phận nữ nhi nhập học, thế thì làm gì có chuyện nào với ta được? Không thể ở chung phòng, không thể có cảm tình mỗi ngày một tăng, không có luôn cả võ hồn dung hợp, làm sao có được hôm nay chứ? Sau đó, Hoắc Vũ Hạo cảm nhận được hạnh phúc ngập tràn, hai mắt không rời khỏi Đông Nhi, cứ như sợ nàng đột ngột biến mất. Vương Đông Nhi cũng không ngờ hắn sẽ hạnh phúc như vậy, nàng nhỏ giọng hỏi, vậy ngươi có giận ta không? Hoắc Vũ Hạo lắc đầu, nói, không, thế giới này, nàng là người hiểu ta nhất, tình cảm của chúng ta cũng cần thời gian xây đắp, ta cũng không biết ta yêu nàng nhiều hơn hay quý trọng Vương Đông huynh đệ nhiều hơn, bất quá thế nào? Bất quá, sau này nhớ nhắc nhở ta để ta đừng biến thành một tên sắc lang. Vương Đông Nhi phì cười, người đúng là sắc lang, đại sắc lang. Cứ thế, sau khi gặp lại và biết được Vương Đông chính là nữ nhân, Hoắc Vũ Hạo không biết đã yêu cô gái này từ lúc nào. Sau sự kiện Hải Thần Duyên, cả hai cũng quyết định hẹn hò với nhau. Liệu rằng hạnh phúc này sẽ duy trì được bao lâu? Đôi chim câu này sẽ phải đối diện với thử thách gì? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nha! Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.